giải cứu kính thiên văn vũ trụ Hubble, một trong những thiết bị nghiên cứu khoa học được ứng dụng hữu ích từ trước tới nay. Nhưng làm thế nào để có thể duy trì sự hoạt động của nó? Chúng ta sẽ phải thay thế các bảng điện tử ngoài khoảng không vũ trụ. Đây là một nỗ lực rất lớn của các nhà du hành vũ trụ, và chúng ta hãy cùng tìm hiểu qua chương trình này. Công việc này sẽ cực kỳ khó khăn, nên nhóm phi hành đoàn phải cố gắng. Việc này giống như một sự kỳ diệu vậy. Mặc dù đã được chuẩn bị nhiều năm, nhưng họ vẫn chưa đảm bảo liệu công việc có tiến triển tốt hay không. Chúng tôi phải tính toán chính xác. 7 nhà du hành vũ trụ cùng thực hiện nhiệm vụ này. Còn 1 tiếng rưỡi nữa là các thành viên của phi hành đoàn bắt đầu tiến hành công việc. Nếu chúng ta dừng lại ở đây thì sao nhỉ? Không thể tin được, nó giống như chúng ta tỉnh dậy từ một cơn ác mộng vậy. Up next on Nova, Hubble's amazing rescue. Kính thiên văn vũ trụ Hubble. Major funding for Nova is provided by the following. Một nhiệm vụ quan trọng chuẩn bị được tiến hành. Đó là công việc sửa chữa cuối cùng cho kính thiên văn vũ trụ Hubble. Một công việc nguy hiểm, đến nỗi đã nhiều năm NASA chưa muốn nghĩ tới. Chúng tôi đã gặp tai nạn và chúng tôi dừng bay trong một thời gian dài. Bạn cố gắng làm tốt nhất và bạn hy vọng, nhưng vẫn có rất nhiều rủi ro xảy ra và bạn phải đương đầu với nó. Rủi ro là cái gì đó mà chúng ta luôn phải nghĩ đến, nói đến. Nó cũng có thể xảy ra với nhiệm vụ lần này. Tất cả các phi hành gia đã lên tàu. Để sửa chữa kính thiên văn Hubble, 7 nhà du hành vũ trụ sẽ phải trải qua 2 tuần trong điều kiện không trọng lượng với nhiệt độ khắc nghiệt. Những rủi ro lớn nhất không phải đến từ vũ trụ, mà từ con tàu vũ trụ đưa họ đến đó, tàu con thoi. Khi con tàu rời bệ phóng, nó sẽ đốt cháy gần 6.000 kg chất nổ đẩy một giây. Một lực rất mạnh được tạo ra và sẽ tác động lên các phi hành gia. Rủi ro tử vong là 1 trên 70. Ý tôi muốn nói, họ là những con người rất dũng cảm. Tôi nghĩ rằng mỗi một phi hành gia cần phải xác định xem họ có đáng phải chịu rủi ro khi tham gia chuyến bay với tốc độ 1.500 dặm một giờ không. Đối tượng của họ là kính thiên văn vũ trụ Hubble, đang chờ đợi sửa chữa trên độ cao 350 dặm. Kính thiên văn có kích thước bằng một chiếc xe buýt nặng 12 tấn. Đây là một thiết bị nghiên cứu khoa học nổi tiếng trong lịch sử. Nó giúp chúng ta có cái nhìn toàn diện và chính xác hơn về vũ trụ, về những cột bụi và khí hydro, giúp chúng ta hiểu rõ bên trong các đám mây, những ngôi sao mới xuất hiện, những điểm đen trong vũ trụ. Nó giúp các nhà thiên văn tìm được hàng ngàn dải ngân hà, mà mỗi dải ngân hà lại có hàng tỷ ngôi sao. Kính thiên văn Hubble là cỗ máy thời gian giúp chúng ta hiểu được vũ trụ từ 13 tỷ năm trước. Nó giúp chúng ta biết được các hành tinh ra đời và mất đi như thế nào, những hố đen khổng lồ ra sao, nơi có lực hấp dẫn lớn đến nỗi ánh sáng không thể lọt vào được, giúp chúng ta biết được năng lượng đen huyền bí đang làm vũ trụ giãn nở như thế nào. 20 năm trước khi kính thiên văn Hubble hoạt động, chúng ta không biết vũ trụ lớn ra sao hay nó bao nhiêu tuổi. Giờ chúng ta đã biết. Chúng ta đã không biết có hố đen tồn tại. Nhưng nhờ có kính thiên văn Hubble, chúng ta biết có hố đen và chúng tồn tại khắp nơi trong vũ trụ. Hubble là kính thiên văn vũ trụ đầu tiên cho chúng ta biết thành phần cấu tạo của thế giới xung quanh các vì sao. Nếu không có nó, chúng ta sẽ không thể biết được những điều đó. Nhưng tại sao kính thiên văn Hubble lại bị hư hỏng một nửa số thiết bị mà nó mang theo? Trong đó có camera. Giống như các bệnh nhân cần cấy ghép, kính thiên văn cũng cần phải được bảo trì và thay thế phụ tùng.
như tháo camera cũ và lắp camera mới, tháo kính quang cũ thay thế bằng máy quang phổ mới, và nhiều hạng mục khác nữa. Giai đoạn phóng tàu con thoi, 2 tên lửa đẩy sẽ đốt nhiên liệu với mức độ gần 6.000 kg một giây. Niềm hy vọng giải cứu kính thiên văn Hubble chính là ở nhiệm vụ này. Một khi đã lên quỹ đạo, con tàu Atlantis sẽ phải mất 2 ngày để kết nối với kính thiên văn vũ trụ Hubble. Megan MacArthur nhẹ nhàng chạm vào kính thiên văn và tiến hành ghép nó với khoang trọng tải của tàu vũ trụ. Trung tâm Houston, kính thiên văn Hubble đã ghép nối với tàu Atlantis. Ngày hôm sau, công việc sửa chữa bắt đầu. Chúng tôi đang ở khoang giữa tàu Atlantis, còn John Gransfield ở phía đằng này. Bộ đồ du hành của chúng tôi ở đây, và chúng tôi chuẩn bị đi bộ ra ngoài vũ trụ. Công việc sẽ mất 5 ngày, tức 5 lần đi bộ ngoài không trung. Nhưng nhiệm vụ này đã được khởi động từ nhiều năm trước. Một quá trình chuẩn bị khá lâu. Đó là năm 2006, khi trưởng phi hành đoàn Scott Allman, phi hành gia Greg Johnson, người điều khiển cánh tay robot Megan MacArthur và 4 nhà du hành vũ trụ được giao nhiệm vụ đi bộ ra ngoài khoảng không để sửa chữa kính thiên văn Hubble. Họ phải mất 2 năm rưỡi chuẩn bị, nhưng họ không phải thực hiện một mình. Để thực hiện được nhiệm vụ này cần có sự trợ giúp của hàng ngàn kỹ sư, các kỹ thuật viên cùng các nhà huấn luyện. Thành công hay thất bại sẽ phụ thuộc vào những chuyến đi bộ ngoài không gian. Mỗi chuyến chỉ kéo dài 6 tiếng rưỡi. Đó không phải là khoảng thời gian dài. Chính vì thế, mọi thao tác phải thật nhanh và chính xác. Vì thế, chúng tôi phải tham gia khóa huấn luyện và huấn luyện thật nhiều. Trưởng đoàn John Gransfield, anh đã 2 lần có mặt trên kính thiên văn Hubble. Đồng hành với John là Drew Feldstell, người mới tham gia lần đầu tiên. Chúng tôi phải phối hợp nhịp nhàng. Một người thực hiện công việc, một người sẽ phụ trợ. Được rồi, cái thứ nhất đã xong. Tiếp tục cái thứ hai. Hôm nay họ đang ở trung tâm Houston để học cách thay thế camera của kính thiên văn Hubble, loại camera trường rộng. Camera trường rộng có thể giúp kính thiên văn Hubble ghi lại được những hình ảnh tốt nhất. Giống như các thiết bị khác, nó cũng lớn bằng cây đàn piano và nặng 400 kg. John đã sẵn sàng chưa? Đã sẵn sàng. Để thực hành di chuyển một vật lớn như thế này trong điều kiện không trọng lượng, họ phải luyện tập nhiều lần một cách chính xác. Được rồi, cứ tiếp tục. Hãy hạ thấp đầu đó xuống một chút. Đây là công việc khá phức tạp, nhất là trong điều kiện không trọng lượng. Đặc biệt là làm sao để điều chỉnh chính xác và phải định hướng tốt. Ngay cả những đồ vật không trọng lượng dường như cũng có trọng lượng. Nếu họ đẩy quả bóng golf, nó sẽ di chuyển. Nhưng nếu đẩy một vật lớn hơn như cây đàn piano, thì họ sẽ bị đẩy ngược lại. Cây đàn piano, quả bóng golf và phi hành gia đều ở trong trạng thái không trọng lượng, nhưng vẫn có khối lượng và quán tính khác nhau. Các anh phải cẩn thận, nếu không sẽ gặp rắc rối đấy. Nhà du hành vũ trụ Story Musgrave đã đi bộ ngoài không gian 3 lần trong khi thực hiện nhiệm vụ năm 1993. Đây là cách tôi giữ nó. Tôi cố gắng đẩy đồ vật này và làm nó di chuyển, nhưng nó lại kéo tôi. Tôi phải làm sao để giữ yên người, nếu không tôi cũng sẽ bị trôi theo. Hãy hạ xuống. Nhưng ở đây trên nền đất cứng, họ cũng chỉ có được một phần cảm giác như trong khoảng không vũ trụ. Vậy họ làm thế nào để có thể được huấn luyện trong điều kiện tốt nhất, giống như trong môi trường không có trọng lượng? Đây là công việc vất vả. Nếu như bạn chơi bóng chày, bạn có thể ra sân tập với một quả bóng, bộ đồng phục và gậy đánh bóng.
Nhưng nếu ra ngoài khoảng không vũ trụ sẽ hoàn toàn khác. Nơi thực hành tốt nhất là ở trung tâm Houston, bang Texas. Một phòng thí nghiệm chứa đầy nước, dài gần 70 mét, rộng 30 mét, với sức chứa khoảng gần 30 triệu lít nước. Có thể chứa được mô hình kính thiên văn Hubble trong đó. Một nơi làm việc lý tưởng gần giống với môi trường thật ngoài khoảng không vũ trụ. Đó là nơi phù hợp nhất. Phòng thí nghiệm này có tên là bể bơi lớn. Một cái bể lớn có thể chứa được cả một trạm vũ trụ trong đó. Mike Massimino dẫn đầu nhóm thử nghiệm lần thứ 2. Anh đã tham gia công việc này vào năm 2002. Trong khi đó, đồng nghiệp Mike Good mới tham gia lần đầu. Hôm nay, Massimino và Good đang học cách thay thế 3 bộ phận chứa con quay hồi chuyển. Con quay hồi chuyển giúp định hướng kính thiên văn. Thay thế chúng là một việc rất khó khăn. Con quay hồi chuyển được đặt ở vị trí rất chắc chắn. Giống như việc sửa ô tô, bạn rất khó tiếp cận với những chiếc đinh vít ở phía trong. Học cách tháo lắp con quay hồi chuyển sẽ càng khó khăn hơn trong bộ đồ du hành vũ trụ. Nó không giống như khi bạn mặc bộ quần áo thông thường của mình. Nếu bạn chạy 1 dặm thì bạn không thể mang được bộ quần áo như thế này. Bộ quần áo này nặng 150 kg. Trên mặt đất, nhà du hành vũ trụ không thể mặc nó mà đứng dậy được. Nhưng ở trong môi trường nước lại khác. Bộ quần áo này sẽ nổi giống như bạn mặc nó trong khoảng không vũ trụ. Môi trường đó sẽ giúp bạn thực hành rất tốt. Chúng ta có thể ra vào tàu vũ trụ con thoi và mang theo dụng cụ để tháo lắp. Và công việc của họ là tập cách di chuyển và thực hiện các thao tác một cách chính xác. Tuy vậy, môi trường này cũng không hoàn toàn giống như trong điều kiện không trọng lượng. Môi trường nước không phải là không có trọng lượng. Khi ở trong vũ trụ, chúng ta nổi trong bộ quần áo. Còn khi trong bể nước này, cơ thể không nổi trong bộ quần áo. Cơ thể ta phải chịu một sức nặng khoảng 80 kg lên cơ thể. Không hề dễ chịu chút nào. Thực tế, làm việc gì với bộ quần áo đó cũng sẽ rất khó khăn. Bạn sẽ nhanh chóng bị mệt. Nhất là phải mặc nó trong vòng 8 tiếng đồng hồ. Không được mang theo đồ ăn, mà chỉ được mang theo đồ uống. Trong khi thực hiện công việc này, bạn chỉ được uống nước và phải luôn ở một tư thế phù hợp. Với đôi găng tay như thế này, việc thao tác sẽ càng khó khăn hơn. Các nhà du hành không thể để móng tay, chỉ sau vài ngày là móng tay sẽ bị hỏng. Sau 7 tiếng, công việc luyện tập đã xong. Hôm nay, họ phải thực hiện lâu hơn mọi khi. Có vẻ rất tốt, nhưng chúng ta phải làm tốt hơn. Tôi nghĩ rằng chúng ta sẽ làm được. Tuần tới chúng ta sẽ luyện tập lại và sẽ tốt hơn. Tôi vừa làm xong, thật vất vả. Anh có cảm thấy thoải mái không? Cũng khó mà nói được. Cũng khá khó khăn. Giúp các nhà du hành thực hiện công việc tốt hơn là nhiệm vụ của những người hướng dẫn như Thomas Gonzalez và Christy Hansen. Chúng tôi là giáo viên, là huấn luyện viên của họ, là những người kiểm soát và là bạn của họ. Chúng tôi sẽ giúp họ thực hiện nhiệm vụ quan trọng này. Tôi có thể đưa cho anh dụng cụ bây giờ được không? Đó là những gì họ thường xuyên trao đổi với nhau trong khi thực hiện công việc. Chúng ta phải vặn vít, sau đó gỡ thiết bị ra. Được rồi. Tất cả các công việc này phải thực hiện trong thời gian tính bằng phút bằng giây. Những công việc như thế này đòi hỏi phải có những thao tác chính xác. Trong vòng 2 năm, khả năng chính xác của họ sẽ trở nên thuần thục. Không có một động tác thừa nào. Đó là tính chất của công việc.
Họ có thể ghi chép, tranh luận, thực hành và thực hành cho đến khi mệt mỏi, chỉ với một mục đích là đạt đến sự hoàn hảo. All with one goal, perfection. Days are long. Ngày dường như dài hơn. Nhưng sau 2 năm, họ đã sẵn sàng chuẩn bị thực hiện nhiệm vụ với độ chính xác cao. Mặc dù đã được chuẩn bị kỹ lưỡng, nhưng không ai có thể nói trước được điều gì. Mọi thứ có thể không như kế hoạch trong quỹ đạo. Điều đó vẫn thường xuyên xảy ra. Tuy nhiên, có chuẩn bị, công việc sẽ tốt hơn. Đây là ngày thứ 4 trên quỹ đạo. Chuyến đi bộ đầu tiên chuẩn bị bắt đầu. Drew, đây là lần đầu tiên của anh cảm thấy thế nào? Thật thú vị, không thể tả được. Anh sẵn sàng chưa? Sẵn sàng rồi. Cảm ơn Mike. Này John, hình như đây là số 714. Số 6, được rồi, số 6. Sẵn sàng chưa? Sẵn sàng rồi. Bắt đầu thôi. Nhiệm vụ đầu tiên của Drew và John là một trong những nhiệm vụ rất quan trọng trong nghiên cứu khoa học. Lắp đặt chiếc máy camera trường rộng. Họ phải nới lỏng đinh vít, tháo camera cũ, lắp camera mới và vặn chặt đinh vít. Đó là một phần công việc đơn giản nhất trong nhiệm vụ của họ. Nhưng họ đã gặp rắc rối ngay từ đầu. Khi Drew cố vặn đinh vít, nhưng nó đã bị trờn gen. Nó không ra. Đinh vít không ra vì trờn gen, đó là rắc rối đầu tiên họ gặp phải. Những người duy nhất có thể giải quyết việc này là John và Drew, nhưng họ không cô đơn. Họ có cả một hệ thống trợ giúp. 5 nhà du hành trong tàu con thoi, cùng Thomas Gonzalez và Christy Hansen tại trung tâm điều khiển. Bên cạnh họ còn có đội ngũ các kỹ sư hiểu rất rõ về kính thiên văn Hubble. And behind them, engineers who know Hubble better than anyone else on the planet. Chúng tôi biết rõ kính viễn vọng. Chúng tôi biết bộ phận nào của nó bị hỏng. Chúng ta cần một cái tua vít và một dụng cụ chuyên dụng. Bây giờ là nỗ lực của Drew để tháo đinh vít. Anh cần được hướng dẫn để có thể tháo được nó ra. Mỗi một đinh vít phải được vặn bởi một lực tương ứng. Trong bản vẽ thể hiện rất rõ lực cần thiết để vặn những đinh vít đó, để không bị trờn gen. Drew không được vặn quá mạnh. Cần phải vặn với một lực trong phạm vi cho phép. Điều đó sẽ giúp cho đinh vít không bị hỏng. To make sure Drew can't over-torque the bolt, his wrench has a torque limiter on it called the MTL. When it reaches the limit, the MTL will slip to protect the bolt from breaking. Mess, tôi đang cố thử lần 3. Anh có thấy nó di chuyển không? The only option now, get rid of the torque limiter. Nào, hãy cố thử xem sao. Phải làm thế nào nếu đinh vít bị hỏng? Anh biết phải làm gì rồi đấy. Nếu Drew làm trờn gen, thiết bị cũ sẽ không thể tháo ra được. Nhiệm vụ sẽ không thể hoàn thành. Chiếc máy camera công nghệ mới sẽ lại phải đưa về trái đất. Thâm tâm tôi không cho phép mình sai lầm. Đó là sứ mệnh quan trọng để lắp đặt camera trường rộng này cho kính thiên văn Hubble. Tất cả những gì tôi làm là thật cẩn thận và phải đúng kỹ thuật. Được rồi, bắt đầu. Chúng tôi vừa làm vừa theo dõi tin tức. Tim tôi đập liên hồi. And the wide field planetary camera 2 is clear of the structure of the telescope. That's awesome news, Dan. When you're cranking on a bolt, whether it's in your garage or in space, Đó là một tin tốt lành.
Khi bạn vặn linh vít, dù ở trong vũ trụ hay trên mặt đất, nó đều có thể bị chờn ren hoặc bị rơi ra. Cuối cùng John và Drew đã lắp đặt được máy camera. Xin chào Atlantis, xin chào Mike Good. Ngày hôm sau là chuyến đi bộ lần thứ hai do Mike Good và Mike Massimino thực hiện, với việc thay thế con quay hồi chuyển. Việc thay thế đầu tiên diễn ra trôi chảy, nhưng họ lại gặp vấn đề khi lắp đặt bộ phận thứ hai và thứ ba. Các thành viên trong đoàn chỉ còn 1 giờ 30 phút. Họ phải lắp những con quay hồi chuyển này. Kính thiên văn Hubble sẽ không hoạt động nếu không có chúng. Vấn đề mà tôi lo nhất là con quay hồi chuyển. Nếu chúng ta không thay chúng thì kính thiên văn sẽ không hoạt động. Thực tế, nó đã được thay. Bộ phận thứ ba. Chúng ta đã có 3 bộ phận được lắp đặt. Đó chính là những gì chúng ta muốn. Không ai biết chắc liệu những con quay hồi chuyển có bị chệch hay không. Chúng phải được sản xuất một cách chính xác. Nhưng đây không phải là lần đầu tiên mà một bộ phận nhỏ lại có thể ảnh hưởng đến kính thiên văn vũ trụ Hubble. Vào năm 1990, khi kính thiên văn Hubble được phóng lên, các nhà du hành vũ trụ phát hiện ra rằng nó bị lỗi tiêu cự, đã có vấn đề với tấm gương mỏng. Kính thiên văn Hubble đã được cho là con át chủ bài. Nó được coi là thành tựu vượt bậc. Trong vòng vài tháng, nó trở thành chủ đề bàn luận nhiều ở Mỹ. Vào năm 1993, các nhà du hành vũ trụ tới kính thiên văn Hubble và đã lắp đặt kính quang nhằm khắc phục vấn đề về gương. Sau lần sửa chữa đầu tiên, kính thiên văn Hubble hoàn toàn có thể được khắc phục. Sau đó, họ đã thực hiện những nhiệm vụ tiếp theo vào những năm 1997, 1999 và 2002. Công việc vẫn tiếp diễn. Các nhà du hành đã trở lại. Giờ đây, họ đã thực hiện 4 lần và đã mang lại sức mạnh cho kính thiên văn vũ trụ Hubble, một chiếc kính viễn vọng hiệu quả nhất trong lịch sử. Lần sửa chữa thứ 5 đã được thực hiện, nhưng sau thảm họa con tàu Columbia năm 2003, NASA đã hủy việc sửa chữa vì cho rằng quá mạo hiểm. Kính thiên văn Hubble gần như bị bỏ rơi. Sẽ có những hưởng ứng từ công chúng, chứ không chỉ trong nhóm các phi hành gia. Ý tôi là trẻ em cũng sẽ viết thư tới NASA, gửi tiền quyên góp tới cho việc sửa chữa này. Sau đó vào tháng 4 năm 2005, NASA cử một người thực hiện nhiệm vụ giải cứu kính thiên văn vũ trụ Hubble. Đó là Michael Griffin. Tôi là một kỹ sư, tôi hiểu những rủi ro gặp phải. Làm sao để biến nguy hiểm thành an toàn? Chúng ta phải thử thôi. Mối nguy hiểm đối với kính thiên văn Hubble là ở trên quỹ đạo. Trong khi đó, các nhiệm vụ khác phải thực hiện trong trạm không gian vũ trụ. Nếu một trong những con tàu con thoi bị hỏng, thì phi hành đoàn phải ở lại đó để chờ giải cứu. Đối với kính thiên văn Hubble, chúng ta không phải làm điều đó. Chúng ta trong một quỹ đạo khác, ở một độ cao khác. Cách duy nhất để sửa chữa là các nhà du hành phải đi bộ vào trong không gian. Đó là một công việc mà NASA vẫn chưa dám chắc chắn có thành công hay không. Nhóm du hành phải có khả năng làm chủ 2 con tàu. Đây không phải là việc dễ dàng. Sau 18 tháng nghiên cứu kỹ lưỡng, vào tháng 10 năm 2006, Mike Griffin đã đưa ra quyết định. Chúng ta đang chuẩn bị chuyến bay sửa chữa kính viễn vọng Hubble. Tuy nhiên, kế hoạch sửa chữa đã được đưa ra. Nếu con tàu Atlantis bị hỏng trên đường tới kính thiên văn Hubble, con tàu thứ hai, tàu Endeavour sẽ tiếp tục. Sử dụng những cánh tay robot, tàu Endeavour giữ chặt lấy tàu Atlantis. Một khi 2 con tàu đã vào vị trí, các phi hành gia tàu Atlantis có thể chuyển sang tàu Endeavour. Con tàu sẽ đưa họ trở về trái đất. Chưa bao giờ thực hiện một công việc như thế này. Không ai có thể tin chắc là sẽ thành công. Giờ đây không phải câu trả lời nào cũng hoàn hảo, nhưng tôi nghĩ đó là con đường mà chúng tôi sẽ đi. Chúng tôi sẽ thành công.
Tháng 10 năm 2006, khi nhiệm vụ được khởi động lại sau một quá trình trì hoãn dài, 3 trong số 6 con quay hồi chuyển đã bị hỏng, pin đã cũ và 2 thiết bị khoa học đã ngừng hoạt động. Một là máy quang phổ STIS có thể phân tách ánh sáng như lăng kính, dùng để nghiên cứu cấu trúc hóa học của khí quyển các hành tinh cách xa hệ mặt trời của chúng ta. Thiết bị kia là camera tiên tiến phục vụ quan sát. Nó đã chụp 70% số ảnh của kính thiên văn Hubble. Một nửa số thiết bị khoa học của kính thiên văn Hubble đã bị hỏng. Nó giống như một bản giao hưởng. Tự nhiên các nhạc cụ dừng giữa chừng. Bản nhạc vẫn hay, nhưng không hoàn chỉnh, như lẽ ra nó phải thế. Thông thường các phi hành gia sẽ lắp đặt các thiết bị mới. Nói chung, việc chúng tôi làm là thay thế cả thiết bị hoặc một phần thiết bị. Thậm chí, nếu có vấn đề nhỏ với nó, thì đừng có rối lên mà hãy tháo nó ra, lắp cái mới vào. Nhưng sự thay thế không khả thi, sẽ mất rất nhiều thời gian để thiết kế và lắp đặt. Hy vọng duy nhất là cố sửa chữa trong vũ trụ, một việc mà chưa một ai từng làm trước đây. Sửa máy quang phổ bao gồm việc tháo rời 117 đinh vít nhỏ, rồi tháo vỏ và thay một bảng mạch điện. Lúc đầu, nghe có vẻ việc này là bất khả thi. Bạn làm cách nào để tháo 117 chiếc đinh vít không trọng lượng, trong khi đeo găng tay và đảm bảo không cái nào trôi vào trong kính viễn vọng? Bắt đầu từ việc tới trung tâm vũ trụ Goddard ở Maryland, ngôi nhà của những kỹ sư giỏi nhất thế giới. Kỹ sư Goddard theo dõi và kiểm soát kính thiên văn Hubble 24/7. Trong căn phòng sạch lớn nhất thế giới, họ kiểm tra, duy trì các bộ phận của thiết bị mới đang đợi để đến với kính viễn vọng này. Họ tạo ra những dụng cụ mới đặc biệt để sửa chữa kính thiên văn Hubble. Một trong những dụng cụ họ hy vọng sẽ có thể sửa được máy quang phổ bằng cách chứa tất cả các đinh vít tháo rời nhờ vào mâm vít. Về cơ bản, đó là một cái bảng có các lỗ trên đó để bạn có thể đưa tua vít vào, nhưng đủ nhỏ để không cái gì lọt ra được. Kết quả là có thể tháo hết đinh vít và chúng trôi xung quanh, nhưng không mất cái nào. Rồi có thể tháo mâm vỏ ra. Mâm vít sẽ gắn với vỏ máy quang phổ. Khi đinh vít được tháo, chúng sẽ trôi nổi giữa dụng cụ này với cái vỏ. Khi những dụng cụ này được kéo ra, thì cái vỏ cũng đi cùng với nó, và các đinh vít sẽ được giữ ở bên trong. Nhưng vẫn cần một dụng cụ để lắp lại những đinh vít nhỏ đó từ đầu. Dụng cụ tiêu chuẩn để xoay đinh vít là dụng cụ bắn vít được dùng trong mọi sứ mệnh sửa kính thiên văn Hubble. Đó là một dụng cụ hữu hiệu và một máy vi tính. Nó sẽ đếm số vòng quay và ghi nhớ số mô men xoay được dùng. Nhưng đó là thứ trái ngược với thứ họ cần để sửa máy quang phổ, mạnh, chậm và cành càng. Anh không thể thấy các thứ ở phía trước dụng cụ đó. Chúng tôi cần một thứ có thể tháo những đinh vít nhỏ đó nhanh và chính xác. Xuất phát từ điều đó, dựa vào dụng cụ bắn vít, mà họ đã sản xuất dụng cụ bắn vít cỡ nhỏ công suất lớn. Làm thế nào để có thể phóng to mọi thứ? Chúng tôi muốn phi hành gia có thể đặt được dụng cụ đó lên đinh vít để biết có đúng vị trí hay không. Về logic, nó sinh ra vấn đề là tại sao ta không đặt một đèn pha ở phía trước? Dụng cụ bắt vít cỡ nhỏ chỉ là một trong hơn 100 dụng cụ mới mà các kỹ sư Goddard sẽ thiết kế cho chuyến bay này. Để tìm hiểu chúng hoạt động ra sao trong vũ trụ, chúng sẽ được kiểm tra trong bể bơi. Cả đội bắt đầu tới vào lúc bình minh. Một vài kỹ sư Goddard sẽ lặn để có thể nghiên cứu các dụng cụ của họ hoạt động ra sao. Hôm nay họ sẽ luyện tập sửa máy quang phổ.
It's not only spacewalkers who practice. Không chỉ những người đi bộ ngoài không gian luyện tập, đây là buổi tổng diễn cho toàn đội. Hơi nghiêng một chút, nhưng những người đi bộ đang ở trong bể bơi. Những người khác trong phòng điều khiển. Tôi sẽ xuống gỡ cánh tay đó ra. Không cần di chuyển cánh tay đó. Ở hàng trước là các phi hành gia. Trong sứ mệnh thực sự, họ sẽ ở bên trong con tàu con thoi điều khiển cánh tay robot và giúp người đi bộ ra ngoài vũ trụ. Đây là loại 135. Bên cạnh họ là hướng dẫn viên Thomas và Christy. Tôi nghĩ chúng tôi sẽ ổn khi không có nó. Trong chuyến bay thực, Thomas sẽ là đầu mối liên lạc ở trung tâm điều khiển vũ trụ. Christy sẽ ở trong phòng hỗ trợ gần đó để trợ giúp cho anh. Phía sau họ là các kỹ sư Goddard. Hôm nay, họ sẽ ghi lại cách hoạt động của các dụng cụ. Với sứ mệnh thực sự, họ sẽ ở trong phòng hỗ trợ Houston để sẵn sàng giải quyết vấn đề. Khi việc luyện tập sửa chữa bắt đầu, một trong những việc đầu tiên của Massimino là tháo tay vịn. Vặn 4 cái đinh vít và tháo nó ra. Tiếp theo anh ấy sẽ bắt vít 4 cái chốt và được gọi là đinh tán định hướng, mỗi góc một chiếc. Mâm vít sẽ ở trên những cái này. Tại sao ta không thử cái khác? Max, có kỹ thuật dùng cả hai tay mà anh có thể thử được không? Các đinh tán định hướng không được siết chặt lắm. Hôm nay chúng không hoạt động. Hôm trước, những đinh tán này vẫn hoạt động tốt trong máy quang phổ Stitch, nên anh nghĩ có sự khác biệt với dụng cụ này ở trong nước chăng? Tôi không biết. Có ai biết mâm vít được đặt đúng chỗ mà ta cần phải có cả 4 vít không? Tôi nghĩ ta không nên tốn thời gian cho đinh tán. Họ không hiểu sao các đinh tán không chắc và giờ họ không thể làm được gì. Trong vũ trụ, các đinh tán lỏng có thể làm gián đoạn công việc sửa chữa giữa chừng. Hôm nay ta sẽ làm gì với cái đó? Hãy ấn nút khởi động đi. Tiếp tục công việc. Dẫu sao thì Massimino cũng đã lắp mâm vít, dù biết nó quá lỏng. Rồi một vấn đề khác. Đèn trên dụng cụ này vẫn rất tốt, nhưng nó đã không bật. Nó không diễn ra suôn sẻ như tôi hy vọng. Cái đèn đó lẽ ra phải bình thường, nhưng nó đã không sáng. Bây giờ, một thợ lặn hỗ trợ sẽ giữ một đèn flash. Trong vũ trụ sẽ không có thợ lặn hỗ trợ nào. Bên trong kính viễn vọng rất tối, nên Massimino sẽ cần đến cái đèn này, và anh không ngại nhắc nhở các kỹ sư. Nếu có đèn chiếu vào, tôi nghĩ là tôi có thể thấy nó. Đó là chỗ cái đèn có thể giúp chúng tôi. Anh có nghĩ là đèn sẽ có ích không? Khi Massimino cũng ngắt được mâm vít và đưa nó cho Mike, thì lại có một tin xấu. Ta sẽ mất các đinh vít khỏi mâm vít này. Trong vũ trụ, chỉ một đinh vít trôi nổi trong kính viễn vọng Hubble có thể làm hỏng kính viễn vọng mãi mãi. Sẽ nản lòng nếu mọi việc không suôn sẻ. Chúng tôi căng thẳng vì độ ồn rất cao. Rồi anh tự hỏi mình có làm gì sai không? Có phải là do những thứ có thể hỏng trong việc sửa máy quang phổ hay không? Có một danh sách những thứ anh cần phải bắt vít. Việc anh muốn làm là bắt vít, soát lại danh sách đó nhiều lần trên mặt đất để khi vào vũ trụ không bị bỡ ngỡ. Với dụng cụ bắt vít cỡ nhỏ, tôi nghĩ hôm nay Mike đã bỏ qua đèn, nhưng tôi không chắc chắn. Xin lỗi, đừng nói vòng vo việc này nữa. Có cách nào để sửa diode phát quang cho dụng cụ bắt vít cỡ nhỏ không? Chúng tôi dành thời gian, tiền bạc và nỗ lực để làm việc này. Nếu tôi không thực hiện được thì chẳng có nghĩa gì, vì nó không hoạt động. Ý tôi là vì những việc chúng tôi đang làm, chúng tôi cần phải có một cái đèn để thấy rõ những gì mình đang làm. Nếu tôi không nhìn thấy gì thì tất cả những việc khác
cũng đều không có ý nghĩa, vì tôi sẽ không thể bắt lại đinh vít đó. Còn 7 tháng nữa là phóng tàu. Cả một tuần dài và cuối tuần vui vẻ, nhưng các kỹ sư Goddard không được nghỉ ngơi. Họ sẽ dành cuối tuần cố sử dụng dụng cụ bắt vít cỡ nhỏ. Căng thẳng lên cao khi sử dụng các dụng cụ làm tăng cực đại hiệu suất của các lần hoạt động này, rồi cả đội đẩy giới hạn lên một chút. Tuần tiếp theo đến lượt John sửa chiếc máy camera hiện đại, chụp được nhiều cảnh nhất. Giống máy quang phổ, việc sửa camera đòi hỏi việc lắp một mâm vít, tháo các đinh vít nhỏ, rồi đến cái vỏ, sau đó thay bảng mạch điện. Camera có ít đinh vít hơn, chỉ có 32 cái, nhưng chúng khó tiếp cận hơn nhiều. Do khối lượng của bộ đồ vũ trụ, tôi không thể vào đủ gần để nhìn chúng trực diện. Tôi sẽ làm việc với chiếc tua vít. Được rồi, tôi đã có mâm vít. Các kỹ sư Goddard đã sửa cái đèn trên dụng cụ bắt vít. Nhưng thật trớ trêu, bản thân cái đèn lại có một vấn đề mới. Vấn đề là sự phản chiếu của dụng cụ này lên nhựa, vì thế không thể thấy đã tới đầu đinh vít chưa. Trông gen như đã bị trờn. Đinh vít bị trờn gen à? Một cái đinh vít bị trờn gen. Trong vũ trụ, đây là một vấn đề lớn. Có thể sẽ kết thúc việc sửa chữa. Một điều làm nản lòng khác. Vẫn không rõ liệu việc sửa chữa có thực hiện được không. Hơi mệt một chút, nhưng việc vận hành vẫn tiếp diễn. Sự việc diễn ra thật kinh khủng. Chúng ta có đủ loại vấn đề. Những đinh vít bị trờn gen. Đó là một trong những viễn cảnh thảm họa khi chúng tôi không tháo được mâm vỏ. Sự tự tin của tôi trong nhiệm vụ này có lẽ là thấp nhất. Sự việc là thế đấy. Nếu việc sửa chữa này không thành công, cần phải xem xét lại các dụng cụ và các phi hành gia sẽ phải luyện tập tất cả các chuyển động vật lý để trở thành bản năng thứ hai. Anh phải rèn luyện cơ thể để làm theo cách đó. Chỉ trí óc thôi chưa đủ. Cơ thể cũng phải biết cách làm việc đó. Chỉ còn 7 tháng nữa là phóng tàu. Sử dụng mọi cơ hội họ có, các nhà du hành luyện tập sửa chữa máy quang phổ và camera. Tập luyện ngón tay, mắt, cơ bắp, ghi nhớ và phải có xúc giác nhạy bén. Họ sẽ cần để thao tác với các đinh vít nhỏ. Chưa ai làm việc sửa chữa như thế này trong vũ trụ và không ai chắc chắn chúng sẽ có hiệu quả hay không. Nhiệm vụ lần này là phức tạp nhất mà họ đảm nhận. Tôi nghĩ việc thay thế thiết bị, mọi phi hành gia đều làm được. Nhưng phải sửa chữa máy quang phổ Stis và camera, đó mới là thử thách. Xin chào, chúc buổi sáng tốt lành. Hôm nay là ngày thứ 6, thực hiện sứ mệnh này. Chuyến đi bộ ngoài không gian thứ 3 bắt đầu. Mỗi ngày là một ngày đầy bất ngờ. Chúng tôi đã chuẩn bị cho điều không ngờ. Điều không ngờ là một quy phạm. Họ đã có 2 chuyến đi bộ ngoài không gian, rất khó khăn. Do một đinh vít bị kẹt trong chuyến số 1 và con quay hồi chuyển gặp rắc rối trong lần thứ 2. Cả 2 chuyến đều mất rất nhiều thời gian. Trong thuật ngữ bóng chày, anh có 2 hiệp thêm kéo dài. Anh hơi lo lắng, anh bị tụt lại phía sau, mọi việc không diễn ra suôn sẻ. Điều anh thực sự thích là một chiến thắng dễ dàng. Nhưng hôm nay không có khả năng chiến thắng dễ dàng. Chuyến đi bộ thứ 3 bao gồm những công việc khó khăn nhất, đó là sửa camera. Giờ ta mệt tới mức nào rồi? Kiệt sức tới mức nào rồi?
Đây là một nỗ lực, và vào ngày thứ 3, tôi có cảm giác là đã luyện tập đủ cho nhiệm vụ này. The second and final planned task for this spacewalk. Now, the task that's been the focus of John's life for months. Nhiệm vụ đã được đưa lên kế hoạch trong chuyến đi này. 3 tiếng 28 phút trong chuyến đi bộ ngoài không gian này, một thủ tục phức tạp để đổi một số bảng điện tử. Tôi nổi lên để xem nơi làm việc của mình, và ngay lập tức không thấy giống mô hình ở Goddard, một tổ hợp huấn luyện phi công vũ trụ, vì có một thanh trống chắn lối vào hộp điện này. Tôi nghĩ vấn đề lớn là ở đây. Nếu có gì đó cản trở những bảng điện tử này, thì khó có thể lấy ra ngoài được. Việc sửa chữa sẽ kết thúc trước khi bắt đầu. Nhưng đầu tiên, John phải tháo 32 vít. Việc đó diễn ra ổn thỏa. Mâm vít đã được tháo ra. Cả 32 đinh vít đã được tháo ra. Tốt rồi. Không một đinh vít nào bị trờn ren và bị mất. Giây phút quan trọng là kéo các bảng điện tử ra. Bảng thứ nhất đã được kéo ra. Thật không thể tin được. Theo thời gian quy định, các anh còn ít nhất 40 phút nữa. Tốt lắm, tôi nghe thấy rồi. Đó là giây phút hoàn thành kết nối cuối cùng như một trò ảo thuật. Ấn xuống rồi thả tay ra, thế là xong. Có một băng video quay John đang bay qua cửa hầm với một nụ cười tươi nhất trên gương mặt anh. Một nhiệm vụ mà chúng tôi tưởng mất 2 ngày đã được hoàn thành chỉ trong một chuyến đi bộ ngoài không gian, và là nhiệm vụ hoàn thành nhanh nhất tính tới bây giờ. Các kỹ sư Goddard, những người thiết kế dụng cụ và lên kế hoạch rất vui sướng. Một kết quả khá tốt, sớm hơn thời hạn. Công việc suôn sẻ như họ đã luyện tập. Ngày tiếp theo, đến lượt Mike cố sửa máy quang phổ Stitch. Anh ấy sẽ phải lắp mâm vít, tháo hơn 100 đinh vít nhỏ và tháo mâm vít đó ra, rồi thay vào một bảng điện tử. Nhưng trước khi anh có thể bắt đầu, trước hết anh phải tháo thanh vịn ngáng đường, vặn 4 đinh vít và tháo nó ra. Anh ấy đã luyện tập việc đó hàng chục lần rồi. Tay vịn đó đang cản trở việc tháo lắp. Nhiệm vụ ban đầu này là một nhiệm vụ rất bình thường trong từng động tác. Một trong những đinh vít đó hoàn toàn bị hỏng. Dụng cụ xoay tròn mà đinh vít không bị rời ra. Đầu của đinh vít đã bị trờn ren. Đây không phải là một trong số 100 đinh vít nhỏ. Nó là đinh vít lớn có thể tiếp cận được. Trong nhiều năm luyện tập, nó chưa từng có vấn đề gì. Nhưng giờ họ không thể tiếp tục. Toàn bộ việc sửa chữa phụ thuộc vào việc tháo cái tay vịn đó. Nếu chúng tôi dừng ở đây, tất cả sẽ kết thúc. Mike đã dành 2 năm để chuẩn bị cho việc sửa chữa này. Giờ có thể tất cả sẽ đổ xuống sông xuống bể. Không thể tin được chuyện đã xảy ra. Tôi như đã tỉnh mộng. Tôi đã cầu nguyện cho điều đang xảy ra. Cái tay vịn đáng nguyền rủa đó. Không khí trong cabin này thật u ám với chúng tôi, và tôi biết nó cũng u ám ở bên ngoài. Chúng tôi còn 3 tiếng nữa. Như thế là hơi muộn, vì tay vịn đó không phải là nhiệm vụ cuối cùng. Chúng tôi có thể xử lý các vấn đề từ đầu tới cuối. Các kỹ sư Goddard đang động não, cố gắng để đưa ra một giải pháp. Chúng tôi có dữ liệu 170.000 bức ảnh có thể bổ sung. Đồng thời, Trung tâm điều khiển vũ trụ ra lệnh cho Massimino tìm các dụng cụ hỗ trợ. Bất cứ cái gì có thể giúp các anh đúng lúc. Cái kẹp bằng Eto có thể giúp được. Họ bắt đầu nói đến các tác dụng tôi chưa hề nghe, và Mess đi lấy chúng. Nó giống dụng cụ cắt băng keo. Họ bảo tôi lấy kìm Eto và băng keo. Không thể tin được, tôi hỏi băng keo để làm gì? Còn ghim kẹp giấy thì sao?
Để phục hồi các dụng cụ, Max còn có cả một quãng đường dài. Họ bị giữ ở bên ngoài cửa sổ cabin, nơi Drew đang quan sát. Tôi có thể thấy mặt anh ấy đã xuống thấp hết mức có thể. Tôi nghĩ sẽ chẳng có ai muốn nói gì to để mọi người nghe thấy, nhưng chúng tôi có thể thấy nhau rất rõ. Ngay lập tức tôi bắt đầu cười. Quay lại nhìn anh ấy nói, mọi việc sẽ ổn thôi. Anh ấy có thể nói dối, tôi không biết, nhưng anh ấy cười, có vẻ tán thành và nói, anh lo gì, mọi việc sẽ ổn thôi. Anh ấy nhìn tôi qua cửa sổ. Ta sẽ ổn thôi. Ta sẽ vượt qua việc này. Trong khi Max thu thập các dụng cụ hỗ trợ ở dưới đất, các kỹ sư Goddard có một ý tưởng cực đoan. Làm vỡ cái tay vịn thì thế nào? Đó không phải là việc ta làm trong vũ trụ. Cắt các rìa bên cạnh và tay cầm sẽ bay ra. Anh hãy làm một bài toán, việc đó đầy nguy hiểm. Nhưng Max có thể làm việc đó hay không? Các kỹ sư Goddard nhanh chóng làm một thí nghiệm được chứng minh trên điện thoại di động. Thí nghiệm này cho thấy việc đó nguy hiểm như thế nào. Nhưng việc đó có thể làm được. Khi tôi nghe thấy thế, tôi biết tôi có thể làm được. Tôi thích ý tưởng đó. Đó là một câu trả lời dễ dàng. Quay lại đó và kéo bật cái đó ra, bắt tay vào sửa. Nhưng cái tay vịn đó có nhanh được phục hồi hay không? Sẵn sàng cho việc này chưa? Chúng tôi đã sẵn sàng. Nó đã bung ra rồi. Thật hay vì cái tay vịn đã bung ra. Tôi có cảm giác rằng mình đã kiểm soát trở lại. Chẳng sao nếu có chuyện gì xảy ra sau đó, chúng tôi đã sửa được cái này. Cái tay vịn này quả là lớn. Với vật cản chắn đường này, việc sửa chữa máy quang phổ sẽ bị chậm lại. Việc này sẽ mất 8 tiếng và 2 phút. Một trong những chuyến đi bộ dài nhất trong lịch sử vũ trụ của NASA. Nhưng họ đã hoàn thành nhiệm vụ này. Ngày tiếp theo, John và Drew kết thúc những nhiệm vụ còn lại trong sứ mệnh này. Chuyến đi bộ cuối cùng để bảo dưỡng kính viễn vọng Hubble đã hoàn thành. Trước khi John đi vào lần cuối cùng, anh còn một thứ nữa trong danh sách kiểm tra cá nhân. Tôi nắm lấy cái thanh vịn rồi thả nó ra, sau đó lắp vào. Chào tạm biệt kính viễn vọng Hubble. Ngày hôm sau, chuyến đi bộ ngoài vũ trụ lần cuối cùng, kính viễn vọng Hubble được thả về quỹ đạo của nó. Đó là lần cuối cùng con người chạm vào chiếc kính viễn vọng tuyệt diệu này. Anh nghĩ gì khi anh vỗ nhẹ vào tạm biệt Hubble? Hy vọng mọi thứ chúng tôi làm có hiệu quả. Sẽ phải mất nhiều tháng mới biết nó có hoạt động hay không. Những thiết bị mới phải thích nghi với những điều kiện trong vũ trụ. Dù kết quả thế nào, nhiệm vụ này đã đặt ra một tiền lệ mới cho việc có thể làm trong các chuyến đi bộ ngoài vũ trụ. Họ đã thay các bảng điện tử, vật lộn với tay cầm không rời ra, và họ phải ứng biến. Tôi nghĩ các trở ngại là quá lớn. Điều này thể hiện rằng con người có thể làm trong vũ trụ. Khi kính thiên văn Hubble đặt bước chân cuối cùng trong hành trình của nó, thế giới đang đợi kết quả của lần sửa chữa này. Không ai nóng lòng hơn những người có trách nhiệm. Vào tháng 9 đã có câu trả lời. Những hình ảnh thật tuyệt vời. Được chụp bởi camera trường rộng mới. Thứ giả trang này là một con bướm xinh đẹp. Thực ra là sức mạnh dữ dội của một ngôi sao đang hấp hối. Đôi cánh là quầng khí thoát ra với tốc độ 805 km/h. Một hình ảnh khác thể hiện một chòm sao. Camera mới thể hiện nó như 100.000 mặt trời. Các màu sắc khác nhau thể hiện nhiệt độ và tuổi của sao. Một bức nữa chụp hình một đám mây bụi và khí giấu những ngôi sao mới sinh ở bên trong nó. Khi cùng một camera đổi sang chụp bằng tia hồng ngoại, những ngôi sao mới nở đã lộ diện. Chưa hề có một camera nào có thể phát hiện ra một luồng ánh sáng từ những ngôi sao lớn như thế.
Camera mới rất ấn tượng. Một máy quang phổ có độ nhạy tăng gấp 10 lần so với 2 thiết bị hỏng đã được hồi sinh. Kính viễn vọng Hubble đã sống lại. Đó là một thành công tuyệt vời. Giờ ta có 2 thiết bị mới. 2 thiết bị đã được sửa chữa. Ắc quy mới, chăn nhiệt mới, con quay hồi chuyển mới, cảm biến định hướng mới. Ta có một kính viễn vọng mới. Khi các nhà khoa học bắt đầu công việc của họ, đội sửa chữa sẽ tiến lên. Các kỹ sư và phi hành gia, những người đã cứu kính thiên văn Hubble, giờ sẽ giống như chúng ta, những khán giả ngạc nhiên và xúc động bởi những kỳ quan mà kính viễn vọng Hubble khám phá ra. Không cần phải là một nhà thiên văn học nòng cốt để đánh giá điều kính viễn vọng làm. Dù nó dưới dạng một cuốn lịch, bìa sách hay một bức ảnh mà ai cũng có thể thấy trên tường, nó vẫn mang những hình ảnh đó tới mọi người. Thật phi thường khi ta có một dụng cụ trong cả cuộc đời. Chúng ta có thể khám phá được những cái mới. Tôi nghĩ sẽ có một thời khắc, vào khoảng 20 năm nữa, chúng ta ngồi lại và nghĩ, chúng ta đã làm được điều đó, và ta có được điều này là nhờ vào tất cả mọi người. Tất cả đã trở thành gia đình mở rộng của chúng ta. Những người đã thực hiện điều đó. Tôi nghĩ tôi sẽ tận hưởng điều đó. I think I'll enjoy that.